Ồ, Phong, đây có một chiếc có nhiều mùa. Ê, bị这有被折磨。我搞走。嗯。Em sẽ được nha. Thả xong chắc phải đóng cái cửa lại để cho nó quen chuồng lại mà. Tí nữa. Mà anh đi thăm Gia về à? Đúng rồi, anh vừa đi thăm cô mẹ về tí này. Mà anh có số của thư ký Linh của anh không? Anh có. Thế cho em xin. Em lấy làm gì nhỉ? Em lấy để mình gọi cô ấy đi uống nước rồi mà.
là mình phải xuống những bản xem người dân có phân trâu không để mình xin một ít để làm đến sau nhé. Nhà bên kia có người, mình đi hỏi xem có phân trâu không. Chú ơi, nhà chú có phân trâu không ạ? Không có đâu. Bây giờ trâu bán hết rồi, không có trâu rồi. Vậy cháu cảm ơn ạ. Mà Phong, 내가 마시고 있는 뭐? 诶，被这只牛被折磨。 我搞早。嗯。 Bây giờ người dân lại không nuôi trâu, lại không có phân trâu nữa. Chắc là được kiểu như là của mình về không? Chào anh nhá. Chào em. Chào anh ạ. Anh có phải là chủ của cái nền nhà này không? À đúng rồi. Em có phải là kỹ sư mà hôm nay hẹn anh ra để đo cái nền nhà này không? Đúng rồi. Thế mình đi xe anh nhỉ? Em đây đất của tôi là chỉ đến đây. Đất của anh đến đây à? Đúng rồi. Tôi thấy cái căn nhà có phải của anh đây? Không, cái này là của anh trai tôi. Mình đi xem bên kia đi. Đây em, cái của anh thì chỉ đến chỗ cái rãnh này thôi. Thế mình bắt đầu đi đo đi anh. Thì cũng được. Anh muốn xây từ chỗ nào đi hả anh nhỉ? Chắc anh xây từ chỗ này đi sang bên kia thôi ạ. Cứ để anh lấy cái thước đo ra. Anh phục vụ đến đầu này. Đo gói đến đây thôi thì anh sang bên này chuyển sang bên này tí nhé. Đến đây được chưa anh? Tầm đấy được em ạ. Thế thì ghi lại đi. Tổng chiều dài cái sâm này như là 10 mét đấy. Mình cái sâm cái thước mét này là 5 mét thì mình đo 2 lần là 10 mét rồi. Không chưa? Thế mình đo chiều này nhỉ?
À cái mét hết rồi, anh lên trên này giúp em với. Ok ok. Comment được cho anh. Ừ, đến đấy được em ạ. Trên đấy anh để dành để làm bánh xanh nữa. Ghi lại. À, bây giờ 9 mét rưỡi em. Ừ. Em ghi vào đi. Anh thu về cho em với. Em tổng lại cái diện tích của cái nền nhà này xem là được bao nhiêu? Vâng ạ. Ừ. Tổng cả cái diện tích của cái nền nhà này là 90 m² anh ạ. 90 mét vuông à? Đúng rồi ạ. Cái nền nhà này của anh thì được 90 mét vuông nhé. Ok em. Ừ. Thì xem anh thích loại nhà như nào thì để em còn viết về cái bản thiết kế để cho anh xem, để anh xem anh có vừa ý không? Anh thì chắc anh chỉ cần xây cái nhà cấp 4 bình thường thôi em ạ. Ừ. Em cứ về vé xem như nào, xem anh có thích không. Được rồi. Thế để em về nhà để em vé xong rồi em gửi cho anh xem nhé. Ok. Rồi, tí anh thì anh lấy mấy cái khúc gối ấy, đóng vào mấy chỗ mà lúc đấy mình vừa đo ấy. Xong rồi mình còn nhớ vị trí nữa. Được rồi em. Thôi, mình đi sang. Thôi bây giờ chắc bọn em cũng có chút việc thì chắc bọn em cũng về trước đây. Ok. Chào hai em nhé. Vậy chào anh ạ. Thế bọn em về nhá anh. Ok ok. Hai em về cẩn thận nhá. Thế bọn em về lúc nào em về không cái bản thiết kế thì em gửi cho anh xem rồi. Em về cẩn thận nhé. Hình như chiều nay họ ra khai thác gỗ thì phải. Bây giờ cũng không có việc gì làm nữa. Chắc là mình đi phát cái cỏ dưới kia.
Mía ra phát cò à? Anh Ra ơi, em đang phát cỏ à? Dạ vâng. Anh ra hả? Đúng rồi. Mà anh mang mấy con bồ câu này đi làm gì ạ? Anh thấy cái trùng bồ câu ấy nó bỏ trống cho nên anh mang ra đây để em được nuôi. Vậy à? Ừ. Thôi mình đi ngồi bên kia kìa. Mình đi ngồi đi. Thôi anh ngồi đi ạ. Nếu anh đi qua quán thì anh mua được một cơm thịt gà cho em này. Dạ thôi không cần đâu, anh đã ra khen em rồi mà còn mua kìa nữa ạ. Không sao đâu. Anh cứ mang vào cất trong nhà đi. Dạ vâng. Anh ngồi đi. Dạ vâng. Mà anh đi phát cỏ để làm gì đấy? Anh định làm thêm luống rau dưới kia nữa ạ. Cũng được. Nếu hôm nay nếu trời mưa mưa cả này không có gì làm anh đi phát để xem có lúc nào trồng thì bảo anh mua luôn mấy cái hạt rau đi. Dạ thôi không cần đâu, anh tự mua cũng được rồi ạ. Mua thì bảo anh mua. Dạ vâng ạ. Mà hôm nay anh không xuống công trường làm việc ạ? Sáng nay anh với Thư Ký vừa đi xem một cái nền nhà xong ấy. Thì bây giờ anh rảnh thì anh lên đây thăm em luôn. Hôm nay chỉ xem mỗi cái nền nhà đấy thôi ạ? Đúng rồi, hôm nay chỉ có lịch xem cái nền nhà đấy thôi. Dạ vâng. Vậy thì anh ngồi gác để em đi phát nốt cái cỏ dưới kia đã. Thế thì để anh cùng em đi phát. Dạ thôi không cần đâu, anh cứ ngồi đây đi ạ. Thôi, anh ngồi đấy cũng chả có làm gì đâu. Thì anh cùng em đi phát thì nhanh. Dạ không cần đâu, tí quần áo của anh lại bẩn hết rồi ạ. Không sao đâu mà, quần áo bẩn thì anh mang về giặt được. Để anh cùng em đi phát để phát cho nó nhanh. Dạ vâng. Có gió phong cho anh một cái này. Có ạ. Đây. Cái này chắc phát xong lại trồng thêm cái gì đấy nữa nhỉ? Quét xong để xem có trồng được cái gì không. Đấy anh vừa ra đến đấy ấy, thì anh thấy cái cây to to kia đổ có phải họ ra đây cái thắt gỗ không em? Đúng rồi ạ. Thắt gỗ đấy điểm gì? Em cũng không biết nữa ạ. Chắc là cái gỗ to đấy chắc họ đang đi làm nhà hoặc là làm ván gì đấy á. Chắc là thế rồi ạ. Ơ mà cái luống rau đấy là em lại vừa xới đi à? Đúng rồi, sáng nay em vừa mới sới luôn ạ. Thế em đi trồng rau nào nữa hay là trồng cái gì? Em định trồng rau thôi ạ. Không biết bây giờ có trồng được ngô không nhỉ? Em cũng không biết ạ. Không biết bây giờ có trồng được hay không. Chắc mùa này hơi lạnh thì chắc không trồng được đâu nhỉ? Chỗ này hơi có đá, phải cẩn thận nhá. Dạ vâng ạ.
Mấy hôm nay Cường khỏe không em? Có anh ạ. Anh có mệt không ạ? Nếu anh mệt thì cứ đi bên kia ngồi nghỉ ngơi đi ạ. Anh cũng không mệt. Cái việc này trước kia anh cũng hay làm cái việc này lắm. Cường nó ra đây rồi nè. Sao? Làm sao? Phát sang chỗ này thôi anh ạ. Phát thế này thôi à? Đúng rồi. Thế ở dưới này không phát nữa à? Rồi kia để khi nào rồi Ngồi đấy em nhá. trồng rau tiếp thì mới phát sang được ạ. Thế để em phát luôn rồi đó. Em luôn. Em sang chỗ đấy thôi anh ạ. Thế mình về bên kia đi ạ. Núng rau này cũng tốt phết em nhỉ? Đúng rồi anh ạ. Cái này đặt để đâu em? À, để anh lấy mấy con bồ câu thả lên chuồng nó đấy. Vâng ạ. Để em hộ anh. Đây là 3 cái chuồng này. Anh một số 6 con thì cả thả 2 con một cái chuồng. Để anh Nấu ăn. em sẽ được nha. Thả xong chắc phải đóng cái cửa lại để cho nó quen chuồng lại mà. Thì nó lại bay mất đấy. Vào trong chuồng đi. Đây anh. Rồi. Đã. Rồi. Nó được ngôi nhà mới rồi đấy. Vâng. Đẹp đấy. Rồi. Rồi này sổng ra. Xong. Anh ngồi cái để em nấu cơm trưa xong rồi lấy ăn cơm xong anh mới về ạ. Cũng được. Để anh đi hộ em nấu cho thế. Dạ thôi không cần đâu anh cứ ngồi cái đi ạ. Thôi để anh đi hộ em nấu. Cưng ơi. Nó lạnh nó sao ấy. Cường lấy. Anh ngồi đấy để em đi rửa cái nồi đó. Em đi rửa nồi đi, để anh nhóm lửa cho. Cưng ơi. Vào để anh nhóm lửa cho em sưởi ấm nào.
Em rửa nồi xong rồi à? Đúng rồi ạ. Đúng rồi. Về đây anh về nha. Nào, Cường ra đây ngồi nhá. Để anh đi rửa thịt gà đã. Để mang nước về rửa đây thôi. Thái rau à? Anh nhờ đấy. Em hái rau xong rồi. Vâng ạ. Rồi sao? Anh rửa xong rau rồi à? Em rửa xong rồi.
Rau này em luộc hay là anh xào đấy? Em luộc ạ. Luộc thì Em hầu nước nhá. cơm chắc sắp chín rồi đấy. Em lấy muối cho anh Thảo với. Không được rồi anh ạ. Xem cơm nó chín rồi đấy. Chín rồi anh ạ. Ớt nấm kia em hái đâu đấy? Đằng sau nhà kia có một gốc cây khô ấy nè, nó mọc ra nên mới hái về ạ. Em cũng biết loại nấm đấy ăn được à? Em cũng biết ạ. Như bút chí này em ạ. Thế nấm kia em có xào không? Có. Chín rồi em ạ. Đi ra. Cho vào đây rồi lại xào cái nấm nhé. Vâng. Ăn cái tôm nóng nha. Dạ vâng ạ. Còn nóng không? Không ạ. Em lấy cái muôi ra đi. Kiểu sao thôi. Nấm này xào như này kia là vẫn thấm nước vào đấy. Đúng là một ít nữa.
Sốt mắm này làm xong thì rất là ngon. Đúng rồi ạ. Dùng đi đâu này? Thêm nhiều cái kia rồi. Để ngon thế. Cho nó muộn. Em ăn nước rồi. Chắc chắn là gì rồi. Chắc cũng chín rồi em. Chắc là cái chín rồi con ấy. Em đủ chưa, nếu được thì bê đi ăn cơm đi. Em đói chưa? Em thấy đói rồi ạ. Cái này ướt quá. Thế để anh đi chặt cái ít lá chuối về để làm ấy. Cái đủ. Anh giải lá chuối xong nữa em. Rồi mình về mình ăn. Còn cái gì nữa không? Tôi đưa bát này để anh sới cho. Cơm đi. Mời em cơm nhé. Dạ vâng, em mời anh ăn cơm á. Em cơm đi. Dạ vâng ạ. Gặp anh. Em cảm ơn ạ. Ăn đi, ăn nhiều vào. Dạ vâng, anh cũng ăn đi ạ. Bây giờ cũng trưa, chắc em đói là ăn nhiều vào nha. Dạ vâng ạ. Chẳng biết cái nấm nó ăn như nào nhỉ? Chưa ăn bao giờ. Nấm này nó ăn kiểu nó dai dai nhỉ? Đúng rồi ạ. Cũng ngon đấy. À, đúng rồi. Tí cho ăn xong thì phải cho Cường ăn nữa. Dạ vâng ạ. Ăn đi. Anh cũng ăn đi ạ. Anh cũng mang cái camera ra đấy, để tí anh lắp cho em. Dạ vâng ạ.
Đến ăn đi. Dạ vâng. Không biết Mia ăn trưa chưa nhỉ? Không biết hôm nay cô ấy có gì ăn không? Anh Sở này sao lúc nào cũng đến được trước mình nhỉ? Đến ăn nữa không để ăn sữa cơm cho? À, không mà em ăn no rồi ạ. Ăn nhiều vào đi. Không, em ăn ra bát rồi nên em ăn no rồi ạ. Anh có ăn nữa không ạ? À, anh có ăn no rồi. Thôi anh ăn một bát nữa đi ạ. Em ăn thế này thôi. Thôi mình dọn đi nhỉ? Dạ vâng ạ. Để bát vào trong này. Ăn sớm một chút nữa cơm để cho cùng ăn đi. Dạ vâng ạ. Em ăn cơm ra đi, để anh bế cơm xuống. Nào, đi ăn cơm nào. Ăn cơm đi Cường ơi. Cho nó ăn đi. Nhìn cả ngày hôm nay chắc nó ăn đói. Không biết là nó ăn hết không nữa. Chắc nữa. Cứ đổ đây lúc nào nó ăn thì nó ăn. Ăn nhiều vào nha. Thôi, nó tự ăn đi, mình vào trong nhà. Dạ vâng. Nơi ưa quá mình ngồi. Dạ vâng ạ. Mà chiều nay anh có công việc dưới công trường được không? Chiều nay thì anh cũng không có công việc ở dưới công trường đâu. Nhưng mà ở trong nhà anh vẫn còn mấy tệp hồ sơ ấy, anh chưa làm cho nên chắc anh chuẩn bị đi làm hồ sơ của anh ấy. Nếu anh bận thì anh cứ về nhà để làm đi ạ, ký lại muộn ạ. Để anh đi lắp cái camera cho em đã nhé. Rồi anh mới về. Dạ vâng ạ. Để anh đi lắp đấy. Dạ vâng ạ. Xong rồi. Dạ vâng ạ.
Thôi anh cũng like cái cam cho em xong rồi thì chắc là bây giờ anh cũng phải đi về đây. Ở bên nhà thì anh vẫn có tài liệu nhiều quá, nhiều hồ sơ ấy. Dạ vâng, vậy anh về cẩn thận nhé. Thế em ở lại nhớ giữ gìn sức khỏe nhá. Dạ vâng ạ. Lúc khác anh lại ra thăm em. Dạ vâng ạ. Thế em ở lại nhá. Dạ Em vâng. có về đây. Vậy anh về cẩn thận nhé. Em mang con gà em đi đâu đấy? À, em mang con gà này em mang đi để trên lán này em à. À. Mà anh đi thăm nhà về à? Đúng rồi, anh vừa đi thăm cô mẹ về tí mà. Mà anh có số của thư ký Linh của anh không? Anh có. Thế cho em xin. Em lấy làm gì nhỉ? Em lấy để gọi cô ấy đi uống nước rồi mà. Đây. Số của cô ấy đấy. Nào, em xin nhé. Không có gì đâu. Mà em lên trên lán thôi à? Vâng. Thế thì anh cũng có chút việc ấy, thì chắc anh cũng về trước đây. Thế em cũng về. Một câu lại không có cái gì ăn nữa. Chắc là mình phải xuống dưới người dân xem họ có bán khác không để mình mua một ít về cho một câu mới ăn nó được. Chị ơi, nhà chị có khắp bán không ạ? Có, chị nhớ như ạ. Chị lấy một cái bóng thôi ạ. Chị ở đây là em đi lấy. Dạ vâng. Mà ở đây không còn rơm, không biết họ có bán không nhỉ? Để mình mua một ít về cho chú ngủ cho Cường nữa. Của chị ạ. Mà chú này chị lấy bao nhiêu ạ? Em lấy 20.000 ạ. Em chỉ tìm mà số dân này của nhà chị nhớ thấy chị có bán không ạ? Để em lấy một ít mang về cho con nhà anh ngủ ạ. Dạ không bán đâu ạ, nếu chị lấy thì em cho ạ. Vậy thì cho chị xin ít nhá. Vâng, chị cứ lấy đi ạ. Vậy cảm ơn chị ạ. Dạ. Chị lấy bằng đấy thôi à? Đúng rồi ạ. Chị lấy một ít mang về cho con nhà chị quên. Vậy em về cái nhá chị. Vâng, chị về cẩn thận ạ. Vậy chị về cái ạ. Cường ơi, Xin cái ít rơm mình làm chú ngủ cho em vào đây. Em lấy cho bố cô ăn đấy.
Chắc mình phải làm chỗ ngủ cho Cường đấy. Chứ cái tối lạnh lắm. Hay là mình làm ngoài này. Nhưng mà thì hẹp lắm. Mình dọn chỗ này rồi mình làm cái này. Rồi, chị làm cái chỗ ngủ cho em này. Mình cứ ngủ ha. Đi ngủ chỗ ngủ của Cường không nào. Đó, ngủ đi con. Tối nay không lạnh rồi nhá. Tối nay không kêu nữa. Có chỗ ngủ này các bạn nhé.